you. Hello, chào các bạn, anh đã quay trở lại với các bạn trong video mới. Và video này thật đặc biệt vì ngay từ đoạn chào mình đã nhìn thấy kết quả của makeup look này. Mấy hôm trước thì mình có nhận được một lời mời của em Khang Nguyễn để nói về dự án là mỗi một bạn makeup artist mà Khang mời sẽ là một hình tượng chú gấu ở trong bộ phim hoạt hình Caribbean. Và mình lựa chọn là chú gấu Phan San. Và chú gấu này có ý nghĩa là hạnh phúc này, vui vẻ. Thì mình cảm thấy là nó rất là phù hợp với các bản thân mình cũng như là cái tông màu mà mình đang hướng tới. Tháng 6 này là tháng của cộng đồng LGBT và hình tượng những chú gấu trong phim hoạt hình Caribbean cũng là những chú gấu cực kỳ nhiều màu sắc, nó cũng gần giống với cả lá cờ LGBT vậy. Và ngoài ra thì những chú gấu này còn mang ý nghĩa cực kỳ là tích cực và lạc quan nữa. Và đây cũng là một cái tinh thần mà mình muốn đem lại cho các bạn cũng như là Khang và các bạn makeup artist khác muốn lan tỏa để giúp cho chúng ta trở nên yêu đời hơn, vui vẻ hơn và các bạn ở đời thứ ba thì có thể luôn tự tin vào bản thân mình. Còn nếu như bạn nào vẫn chưa biết bạn Khang Nguyễn là ai thì đây là một makeup artist rất trẻ, bạn cực kỳ trẻ. Và mặc dù là tuổi trẻ nhưng mà tài rất cao. Đây là một số tác phẩm mà Khang đã làm có sức sáng tạo rất là lớn và tạo rất là nhiều cảm hứng cho các bạn đam mê makeup khác. Còn bây giờ để biết được là mình đã thực hiện tác phẩm này như thế nào thì chúng ta hãy cùng bắt đầu nhé. Vậy là mình đã hoàn thành xong đôi mắt bên này với tông màu vàng rất là phù hợp với cả chủ đề. Và để tiết kiệm thời gian thì mình đã làm trước, sau đó mình sẽ tiến hành thực hiện và hướng dẫn các bạn mắt bên này giống y hệt nhé. Bởi vì nghiêm túc là thực hiện cái đôi mắt này tốn khá là nhiều thời gian của mình. Vừa rồi thì mình hoàn thiện cái đôi mắt này trong khoảng hơn 1 tiếng đồng hồ. Nên là mong rằng là với bên này mình đã quen rồi, chúng ta sẽ thực hiện nhanh hơn. Let's go! Đầu tiên mình cần một chút che khuyết điểm để làm đều màu cái phần bầu mắt của mình. Cái phần bầu mắt này nó có rất là nhiều cái mạch máu, cái gân xanh ấy, bởi vì là đây là phần rất là mỏng nên là mình cần phải che phủ đi những cái vết không đều màu đó. Cái phần mắt này thì make up khá là cầu kỳ nên là mình đã quyết định là chúng ta sẽ thực hiện phần mắt trước, sau đó mới tiến hành đánh nền sau. Bông bút mình đang sử dụng là của Picasso. Tiếp theo là sẽ đến một cái lớp base mắt màu vàng và có nhũ của Lacoste. Sản phẩm này thì mình đã sử dụng khá là nhiều lần trong các clip của mình rồi. Mình sẽ sử dụng tay để blend khắp bầu mắt của mình. Cái bước này sẽ giúp cho cái màu vàng của mình lên được đẹp hơn. Đây là bảng màu mắt mình sẽ sử dụng ngày hôm nay, bảng màu mắt của ACD Beauty. Bảng màu mắt này có màu vàng siêu đẹp. Và nếu như các bạn nào mà muốn sở hữu những cái tông màu lì mà lên màu chuẩn ấy, thì hãy nên sử dụng sản phẩm này nhé. Màu vàng này mình sẽ blend toàn bộ hốc mắt. Chúng ta sẽ dậm trước đã nhá. Đó, hãy dậm trước đã, đừng ngay lập tức tan màu ngay. Bởi vì khi đó thì màu sẽ chưa được chặt ở trên làn da của mình. Với cái kiểu đánh mắt ngày hôm nay nó hơi lồng lộn một chút ấy, thì chúng ta nên tan cái phần bầu mắt rộng hơn một chút so với bình thường. Tại vì là mình còn có cả phần cut crease ấy, nên là nếu như mà mình không để cái phần bầu mắt rộng một chút thì tí nữa chúng ta sẽ khó mà thực hiện cái bước cut crease này. Đến lên phần trên là chúng ta sẽ tan ra, đưa cọ nhẹ dần đi. Nhớ đừng quên một chút mắc phía dưới nha. Cây cọ E65 của Sigma và cái chế khuyết điểm của NARS mình sẽ sử dụng để làm bước cut crease. Cây cọ này rất là dễ để chúng ta có thể thực hiện bước tạo những cái đường cắt cho nó nét và rõ. Cái việc quan trọng của chúng ta bây giờ sẽ là làm sao để cho hai bên cái phần cut crease này phải cao bằng nhau. Mình nghĩ là mình sẽ mở mắt ra nhìn thẳng, sau đó là căn cho hai bên bằng nhau. Nín thở. Đó. Một màu trắng đục để chúng ta sẽ rộng lên phần cho khuyết điểm vừa mới chám vào. Rộng thật chặt màu và đều màu ở vùng trên khuyết điểm nhé. Sau đó là chúng ta sẽ tan dần ra phía màu vàng. Đến cái chỗ màu vàng thì mình sẽ phai này rồi, chúng ta không nên rậm chặt nữa. Mình sẽ lấy chút cọ màu vàng blend ngược lại để cho hai màu màu nó đẹp hơn. Sau khi đã cắt nửa ở đầu mắt xong, mình sẽ tiếp tục cắt crease phần đuôi mắt. Đuôi mắt ở đây là mình sẽ kẻ một cái eyeliner bằng
che khuyết điểm. Phai dần dần vào phía trong luôn. Sau đó mình cũng dập phấn lên trên cái lớp che khuyết điểm này. Mình sẽ đánh thêm một chút màu cam nâu nâu nữa để cho mắt sâu hơn. Cái màu này mình sẽ dập một chút ở phần đuôi mắt này, để cho cái phần màu mắt của mình có điểm nhấn hơn một chút. Tại vì là các bạn sẽ thấy là mọi chỗ đang hơi bị màu nhờ nhờ ấy. Đó, thêm một chút ở phần này, tan lên trên. Và mình cũng tỉa lại cái viền của cái phần ranh giới của phần cut crease này nữa, để cho cái phần cắt của mình được nổi bật lên. Đó. Vừa nãy bởi vì màu vàng này và màu nút này thì nó hơi bị giống nhau ấy, cái khoảng cách màu nó không được xa nhau lắm, nên là mình phải lựa chọn thêm một cái màu đậm hơn để cho nổi bật cái phần cắt ra hơn. Công bằng mà nói thì đây đúng là một lỗi hơi khó, khá khó. Mình sẽ kẻ một cái đường liner thật là mỏng, và kéo dài theo đuôi mắt, nhưng mà không cần phải hất đuôi gì cả, chỉ đơn giản là kéo dài thôi. Thế giờ đến những đường liner vàng nổi bật, đây sẽ là bước siêu khó khăn nhất trong cái make up look này. Bởi vì là bước này mà fail thì chúng ta sẽ phải tẩy nguyên cái mắt này đi đánh lại luôn. Mình sẽ vuốt cho cái phần bên ngoài này mỏng đi một chút xíu nữa. Mình sẽ tiếp tục dùng màu nâu như ban đầu ấy để mình tỉa lại cho cái ranh giới, cái độ tương phản nó sắc nét hơn nữa. Ở phần đuôi cũng vậy. Sau đó chúng ta sẽ kẹp mi vào chiếc mascara nha. Chọn cặp lông mi giả của Celine mã số 101, nhưng mà ở cái bộ này thì mình đã chập 2 cái mi vào thành một. Sau đó mình sẽ gắn một chút mi giả ở phía dưới nữa, cắt nhỏ những cái mi giả dài ra thành những cái hổ ngắn và cắt xuống để tạo phần lông mi phía dưới. Dùng kéo cắt và tỉa tóp bớt để cho lông mi được đều và đẹp hơn. Vậy là phần mắt đã hoàn thành xong, bây giờ mình sẽ tiếp tục làm nốt phần lông mày này. Mình sẽ sử dụng cái mascara này để chút cho cái phần lông mày của mình dựng lên đã. Với cái layout make up này thì mình muốn là lông mày của mình thật là nhiều, thật là nhiều lắm để cho lông mày của mình cảm giác được cá tính hơn. Tiếp theo mình sẽ sử dụng chì xé, ở Việt Nam gọi là cái sản phẩm này là chì xé. Cái sản phẩm này mình sẽ dễ dàng mua ở rất nhiều các cái cửa hàng mỹ phẩm, và hiện tại là mình đang sử dụng chì màu đen. Cái sản phẩm này thì mình tạo được ở bên Trung Quốc trong cái buổi công tác ở Thượng Hải của mình. Cái sản phẩm này có hai đầu, là một đầu màu nâu và một đầu màu đen. Thì mình sẽ gẩy và chám nốt vào những cái chỗ còn lại mà lông mày của mình bị yếu. Kéo phần đuôi dài ra. Mình sẽ apply highlight màu vàng đó vào phần xương lông mày, hòa vào cùng với cả màu mắt, sẽ tạo một độ chuyển rất là đẹp. Còn bây giờ thì mình sẽ quay trở lại để đánh nền thôi. Và trong lúc này thì mình sẽ nhờ bạn làm tóc cho mình để đỡ mất thời gian.
Sản phẩm đầu tiên mình sẽ sử dụng là sản phẩm balm của Misa. Sản phẩm này dùng cực kỳ hợp với phần mình luôn, siêu cấp ẩm. Tiếp theo là sản phẩm nền của Lancome. Sản phẩm này có màu hơi tối một chút so với cả da của mình, nhưng mà với cả cái makeup look này thì mình cần có một cái lớp nền trông khỏe khoắn. Hôm trước mình đã sử dụng cái sản phẩm này và sau đó là mình đã livestream rồi và nó bị tối hơn da mình khá nhiều. Nhưng ngày hôm nay thì hình như là nó có vẻ là trùng với da của mình hơn, có thể là vì hôm đi nắng. Chơi cái điểm vùng mắt này, chút mũi, cằm, xung quanh miệng. Ta đâu có thấy da mặt mình đều màu hẳn đấy rồi. Một chút phấn phủ của MAC. Cái sản phẩm này quá là truyền thống rồi, mình đã dùng hộp Studio này phải chục năm rồi. Không, ý là loại này, và đây là hộp thứ N rồi, chứ không phải là một hộp 10 năm nữa. Phần nén này dùng để phục vụ cho chụp hình này, full shoot này, rất là hợp. Bởi vì ngay lập tức nó sẽ làm cho da mặt của mình mịn màng. Và đương nhiên là không thể thiếu phối tố cho cái makeup look nồng độ này. Nên chung này, màu má cam sẽ rất phù hợp với cả makeup look này. Mình sẽ tan nhẹ từ ngoài, tan dần vào bên trong và tan sâu vào trong một chút. Cái màu má này cũng sẽ là màu má để mình làm nền cho cả hai cái hình mặt trời ở hai bên má. Đây là một cái hình rất là đặc trưng của con gấu này, con gấu màu vàng. Wow. Cái màu vàng rất là hợp với cái look này. Highlight của bên trai chưa giờ là mình thất vọng. Dạ vâng. Nào bây giờ sẽ là đến công đoạn cho vẽ ông mặt trời. Còn hai bên mặt trời, hai bên má nữa và cái phần đầu mũi của con gấu nữa. Mình sẽ dùng luôn cái bút này để lấy cái màu vàng này và vẽ lên phần má. Mix thêm một chút màu vàng nhạt ở phía rìa ngoài. Sau đó mình sẽ dùng lại cái liner này để viền lại cái hình mặt trời.
em thử nghĩ. Mình dùng cái bút chì cái máy ấy, chấm một chút tàn nhang ở phần tràm trên mũi này và phần má nữa, bởi vì trong này mình thấy là cái thủ dấu đây cũng có một chút tàn nhang. Mình sẽ thêm một chút màu vàng ở đầu mũi để nó giống một con gấu. Và son mốt hôm nay mình chọn đương nhiên sẽ là son của Lemonade Matte Addict. Son có màu Instagram. Với layout này thì mình sẽ quyết định là sẽ tan cho cái viền môi nó nhạt nhạt hơn một chút chứ không muốn làm quá sắc ấy. Một chút màu vàng tan ở viền môi. Vậy là mình đã vừa hoàn thành xong make up look lấy cảm hứng từ chú gấu Fun Size. Và còn thiếu hai cái tay nữa, bây giờ mình sẽ gắn vào. Cái challenge này nó giống như kiểu là để phục vụ cho Tết thiếu nhi nhỉ? Làm hơi muộn một chút. Vậy là mình đã hoàn thành xong cái thử thách này, cái make up look này, và chúng ta hãy cùng chờ xem là 6 chú hổ còn lại sẽ có cái make up như thế nào nhé. Mong rằng cái bài make up này của mình sẽ tạo cảm hứng cho các bạn, và các bạn chúng ta đừng sợ bất kỳ một layout make up nào cả, và cũng đừng sợ là bị làm quá lố hay là bị sai hay là bị hỏng gì cả. Chúng ta cứ cầm cọ lên và làm, sai lần này chúng ta lại làm lại lần khác, và dần dần như vậy chúng ta sẽ có những kết quả thành công. Còn bây giờ thì mình nghĩ là mình sẽ phải tạm biệt các bạn, rồi chúng ta sẽ gặp lại nhau ở clip sau nhé. Nếu như bạn nào thấy hay thì hãy like clip này và share clip này, cũng như là hãy theo dõi mình và ấn vào biểu tượng quả chuông nhé. Bye bye.